Xin chào mọi người, tụi mình On The Mars đã quay trở lại rồi đây. Hành trình mùa xuân của tụi mình lại tiếp tục với điểm dừng chân tiếp theo tại Đại Lý. Vào giữa tháng 3, Đại Lý ngập tràn trong sắc hồng của hoa anh đào kép. Hoa anh đào Đại Lý thậm chí còn nở rực rỡ hơn cả ở Lệ Giang nữa. Địa điểm này là một vườn hoa anh đào nằm ở ngoài thành cổ, có tên là vườn Sơn Thủy. Thực chất thì đây là khuôn viên của một khu đô thị mới nằm gần trường đại học Đại Lý, được xây dựng mang đậm nét kiến trúc lâm viên của Trung Quốc, với suối nước róc rách và cầu đá uốn cong, cây cối hoa lá rực rỡ. Hoa anh đào kép ở đây được trồng rất dày, lúc hoa nở rộ thì cả bầu trời như được nhuộm hồng luôn vậy. Một số góc thì nằm bên trong khu dân cư nên khách vãng lai như tụi mình không được phép đi vào. Nhìn từ bên ngoài thôi cũng đủ biết bên trong còn rộng và đẹp đến cỡ nào rồi. Tự dưng cũng muốn được làm cư dân khu đô thị này quá. Thử tưởng tượng một sáng nào đó thức dậy, tự dưng bạn lại thấy trước hiên nhà hay là ngoài khung cửa sổ là cả một rừng hoa anh đào nở rộ như thế này, thì sẽ ngỡ ngàng và thích thú đến mức nào nữa. Trong lúc chờ xe để đi tới địa điểm tiếp theo, tụi mình vẫn mải mê ngắm những bông hoa anh đào hồng ở đây. Trông chúng cứ như những chiếc kẹo bông gòn tròn xoe, chen chúc lơ lửng trên cành cây ấy. Địa điểm tiếp theo mà tụi mình dừng chân là một cổ trấn nằm ở bờ Tây của Hồ Nhĩ Hải, cổ trấn Tây Châu. Không gian ở đây đậm màu kiến trúc cổ của dân tộc Bạch, dân tộc sinh sống chủ yếu tại Đại Lý. Con đường chính trong cổ trấn thực sự rất đông người. Người hướng nội như tụi mình thì thực sự không thích điều này nha. Thế là tụi mình lại rẽ vào những con ngõ nhỏ hơn để tránh người, và cũng là để đi tìm cánh đồng cỏ check-in nổi tiếng ở đây. Những con đường nhỏ trong cổ trấn Tây Châu cũng rực rỡ sắc màu của đủ các loài hoa. Khi tụi mình đi tới cuối cổ trấn thì cũng nhìn thấy màu xanh của cánh đồng cỏ nổi tiếng. Nhưng mà khác xa so với những tấm hình trên mạng, mùa này cánh đồng cỏ trông xác xơ và không được cao. Nhiều chỗ trông còn khá thưa thớt. Nói thật là tụi mình cũng có khá thất vọng. Tuy nhiên cái chấp niệm với màu xanh của cây cỏ khiến tụi mình lại mày mò cho bằng được một địa điểm khác tương tự. Và may mắn thay, tụi mình đã tìm ra được một cánh đồng xanh khác, một cánh đồng lúa mì rộng bát ngát, nằm cách cổ trấn Tây Châu chỉ vài cây số thôi. Đây là cánh đồng lúa mì Lang Kiều Hữu Phong. Vé vào cổng ở đây rất rẻ, chỉ có 10 tệ thôi, nhưng không gian thì rộng tít tắp và xanh rì luôn. Khi tới đây, tâm hồn tự do của tụi mình như cá gặp nước vậy. Tụi mình tha hồ chạy nhảy tùy thích mà không sợ đông người. Lúa mì ở đây cao và cũng đang trổ bông trĩu cành, tạo nên một màu xanh dịu dàng, nhẹ nhàng vô cùng. Mỗi khi gió thổi qua, những bông lúa mì lại đung đưa, tạo nên những con sóng đều tăm tắp. Màu xanh của lúa cùng với màu xanh của bầu trời và những đám mây trắng, tất cả cùng tạo nên một bức tranh giống như bước ra từ một bộ phim hoạt hình Ghibli ấy. Khác với lúa nước thì lúa mì là giống lúa khi trồng không cần quá nhiều nước, thế nên tụi mình có thể dễ dàng len lỏi vào giữa những luống lúa mà đi. Đứng giữa cánh đồng bạt ngàn, tự nhiên cơ thể cũng thả lỏng và trôi theo những cơn gió mát lạnh thổi qua. Phía đằng xa kia là một quán cà phê tàu hỏa đang rất viral trên mạng xã hội Trung Quốc, bởi góc chụp từ cửa sổ tàu nhìn ra cánh đồng lúa mì cực kỳ Ghibli. Mà để lên được khoang tàu thì mọi người sẽ phải mua đồ uống tại quầy rồi mới nhận được vé để vào bên trong. Sau khi vào trong rồi thì sẽ phải xếp hàng chờ tới lượt, mỗi người sẽ có 10 phút để chụp hình thôi. Các bạn nhân viên sẽ đứng bấm giờ và kiểm tra tại chỗ luôn nè. Mọi thứ lúc đó thì khá là rối, cũng là bởi lượng người check-in phía trong rất đông. Chờ ở cánh đồng lúa mì cả một buổi chiều xong, tụi mình chợt nhận ra từ đây
Chỉ cần đi bộ vài trăm mét thôi là có thể ra tới được hồ Nhĩ Hải. Thế là tụi mình lại quyết định dắt díu nhau tản bộ ra phía bờ hồ. Mà hôm nay trời nắng nữa nên tiện thể đợi ngắm hoàng hôn luôn. Vừa ra tới hồ là tụi mình đã nhìn thấy lũ chim Hải Âu rồi. Tụi nó đang trôi nổi trên những con sóng kia kìa. Chỉ trực chờ có ai đó đem thức ăn tới là nhào vô. Còn cây cầu với những nhịp hình vòng cung này chính là cây cầu Lang Kiều nha. Tiến gần về phía mặt hồ hơn, nhìn những con sóng và nghe tiếng sóng vỗ liên hồi, cộng thêm mặt hồ rộng tít tắp, làm cho tụi mình có cảm giác như đang đứng trước một bờ biển, chứ không phải chỉ là một hồ nước nữa. Hồ Nhĩ Hải có tổng chu vi là 116 km, rộng đến mức mà để đi hết một vòng hồ sẽ phải mất cả nửa ngày. Chính vì thế mà người ta mới gọi hồ là Hải. Còn từ Nhĩ ở đây có nghĩa là chiếc tai, do hồ có hình dáng thuôn dài giống như một chiếc tai vậy. Nhưng tụi mình lại nghĩ, có khi nào do tới đây người ta có thể nghe rõ bên tai mọi thứ âm thanh đẹp đẽ của tự nhiên, như tiếng sóng, tiếng gió, tiếng chim Hải Âu cùng tiếng của núi rừng và mây trời, nên mới đặt cho hồ cái tên như vậy hay không nhỉ? Hồ Nhĩ Hải thì không xanh biếc như những hồ mà tụi mình từng tới trước đây, nhưng mà làn nước trong hồ vẫn rất trong trẻo mọi người nhé. Gió núi ở đây cũng lồng lộng và mát lành. Ở quanh hồ đều có dịch vụ cho thuê xe đạp. Những chiếc xe đạp màu kem nhìn cũng khá xinh. Còn nếu không muốn mất sức đạp xe thì mọi người cũng có thể thuê những chiếc xe điện công cộng dọc hai bên đường đi nhé. Chỉ cần mở app Alipay hoặc WeChat rồi quẹt mã QR là được. Vừa tiện mà giá lại cực rẻ nữa chứ. Ngay cạnh bờ hồ phía cầu Lang Kiều còn có một bãi cỏ xanh gì để mọi người có thể ngồi hóng mát. Nắng chiều chiếu vàng rực cả bãi cỏ. Phía trước mặt là biển hồ, núi non và cả những đám mây trắng bồng bềnh nữa. Nếu biết trước thì tụi mình đã chuẩn bị một chiếc thảm và cả một chút đồ ăn để cùng ngồi đây picnic rồi á. Mọi người có nhớ bài học lịch sử về 3 lần chiến thắng quân Nguyên Mông của Đại Việt ta dưới thời nhà Trần không? Nếu nhớ tới đây thì bạn sẽ thấy các cụ nhà ta đã anh dũng đến cỡ nào, bởi có một vương quốc nằm ngay sát nước ta thời bấy giờ đã không được may mắn như vậy khi phải diệt vong dưới vó ngựa Hung nô. Không đâu khác, đó chính là vương quốc Đại Lý, mà kinh đô lại chính là thành cổ Đại Lý ngày nay. Thành cổ Đại Lý, lưng tựa núi Thương Sơn, mặt tiền hướng ra hồ Nhĩ Hải, chứa đựng trong mình những chứng tích lịch sử lâu đời. Nhưng đối với tụi mình lại không phải là một thành cổ quá nổi bật. Sự bình yên và vắng lặng của nơi này có lẽ chỉ tồn tại trong phút chốc mà thôi. Bước chân vào thành cổ, cảm nhận đầu tiên chính là sự thương mại hóa đến không ngờ của thành cổ này. Lượng khách du lịch phải nói là đông kinh khủng khiếp. Thế nhưng có một điểm mà tụi mình rất thích khi ở thành cổ, đó là những cửa hàng đồ lưu niệm xinh xắn nằm khắp nơi. Có những dãy phố mà đâu đâu cũng thấy những món đồ thủ công rất đẹp và có một nét gì đó rất riêng biệt mà chắc chỉ có thể tìm thấy được ở Đại Lý mà thôi. Có lẽ sự phóng khoáng của vùng đất này có thể nuôi lớn những tâm hồn nghệ thuật, thế nên những tâm hồn đó đã tụ về đây và gắn bó lâu dài với nơi này chăng? Hôm đó, thay vì chen chúc bên ngoài phố cổ đông đúc thì tụi mình lại lang thang khám phá mấy cửa hàng như vậy. Cứ liên tục phải trầm trồ vì nhìn thấy quá nhiều những món đồ hay ho và lạ lẫm. Thành cổ cũng là nơi hội tụ của những con phố ẩm thực tấp nập với đủ những món ăn từ kỳ lạ cho tới quen thuộc. Tụi mình đã thử món gà nướng sốt cay của anh bạn này. Có 5 cấp độ cay và mọi người có thể lựa cấp độ cay phù hợp bằng cách nhìn vào biểu cảm của anh lính này nha. Nhìn hấp dẫn vậy chứ, ngon thật nha mọi người ơi. Còn quán lẩu nấm này tụi mình tìm được trên Mây Toan. Cả một combo lẩu nấm rừng cùng với thịt nướng chỉ có 200 tệ cho 4 người thôi. Hương vị thì không xuất sắc như ở Lệ Giang, nhưng so với giá thì cũng xứng đáng 8 trên 10 điểm rồi. Quán cũng rất đông khách do điểm review trên Mây Toan rất cao. Tầng 2 của quán còn có khu vực ngồi bên ngoài,
ngắm được toàn bộ phố ẩm thực sôi động phía dưới. Ở quán này thì họ dùng đồng hồ cát để tính thời gian nấm chín và nhả hết độc tố nha. Cát chảy hết xuống là có thể bắt đầu đánh chén được rồi. Chương cuối của vlog ngày hôm nay, tụi mình muốn dành cho một nơi thật đặc biệt. Ít nhất là đối với chính tụi mình. Một nơi mà một khi đã đến thì bạn sẽ không muốn rời đi chút nào cả. Bởi những gì mà bạn có thể cảm nhận được ở đây thực sự rất đặc biệt. Nơi mà tụi mình nhắc tới chính là cổ trấn Sa Khê, một cổ trấn nhỏ nằm giữa những dãy núi của Lệ Giang và Đại Lý. Sa Khê đón tụi mình vào một ngày nắng nhẹ nhàng cùng với những cơn gió dịu mát. Trải qua những ngày tuyết âm u và lạnh lẽo trước đó, tụi mình cũng tự nhiên thấy yêu hơn những ngày nắng ấm như thế này. Con đường vào cổ trấn thì dợp bóng cây và tiếng cành lá xào xạc bình dị. Những tia nắng cũng xuyên qua những hàng cây, chiếu xuống mặt đường lát đá hoa cương nhấp nhô. Cổ trấn tỉnh giấc bằng tiếng kênh nước róc rách, tiếng lá reo xào xạc và tiếng người dân bắt đầu những công việc hàng ngày của mình. Còn du khách thì vẫn chưa có ai mấy. Mỗi con đường, mỗi ngôi nhà, mỗi góc phố đều vắng lặng và đẹp như những bức tranh vậy. Tụi mình biết tới Sa Khê khi xem bộ phim Đi đến nơi có gió do Lưu Diệc Phi và Lý Hiện thủ vai chính. Lúc xem phim thì đã thấy cổ trấn này đẹp rồi, nhưng không nghĩ là ngoài đời thực, cổ trấn này cũng thơ đến vậy. Sa Khê nổi bật với những bức tường đất màu vàng, không có những công trình đồ sộ hay tráng lệ nào cả. Mọi thứ đều chỉ nhỏ nhắn xinh xinh mà thôi. Ấy vậy mà không hiểu sao nó vẫn thu hút tụi mình đến thế. Đi tới đâu là lại càng đắm chìm vào vẻ đẹp yên bình này tới đó. Lũ mèo và lũ chó ở đây cũng dễ thương, dễ mến hệt như cảnh vậy. Thế thì không đứng dậy được luôn ý. Bé, làm sao cứu tớ? Tớ đứng dậy được. Trong cổ trấn này có rất nhiều góc mà cứ ngỡ như bước ra từ một bộ phim điện ảnh đầy nghệ thuật. Góc phố này là một trong những góc phố mà tụi mình cực kỳ thích ở Sa Khê. Những quán cà phê hay homestay trong trấn cũng được bài trí rất tinh tế, đồng nhất với vẻ đẹp của cổ trấn luôn á. Đang đi thì tụi mình phát hiện ra gốc đào này, trong một ngõ nhỏ nằm khá khuất. Hoa đào rực rỡ dưới bầu trời xanh và tường đất vàng hai bên. Nắng xiên qua, hàn bóng cây cùng với hoa lên tường và mái nhà cổ. Đẹp đến không thể diễn tả thành lời luôn á mọi người ơi. Tranh thủ lúc mọi người ngắm cảnh thì tụi mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để di chuyển tới Sa Khê sao cho tiết kiệm mà vẫn nhanh chóng nhất nhé. Trước khi đi thì tụi mình có tìm hiểu được một bên có dịch vụ xe limousine chuyên chở giữa Đại Lý và Sa Khê với nhiều chuyến trong ngày. Giá là 80 tệ cho một người trong một chiều. Nhưng do chuyến đầu tiên của ngày lại xuất phát lúc 8 rưỡi thì tụi mình thấy là hơi muộn. Với cả tụi mình có 4 người nữa nên là có thử nhờ khách sạn thuê hộ xe 5 chỗ cho cả ngày luôn xem giá cả thế nào. Giá ban đầu họ báo là 800 tệ cơ.
Nhưng sau đó tụi mình có trả giá thì họ giảm thêm 100 tệ nữa là còn 700 tệ thôi. Tụi mình cũng không biết là có bị hớ không, nhưng thấy cũng xem tổng chi phí nếu đi xe limousine kia nên là chốt luôn. 7 giờ sáng ngày hôm sau, tài xế đã chờ tại khách sạn để đón tụi mình đi rồi. Xe 5 chỗ nhưng nhìn như 7 chỗ vậy. Rộng rãi và thoải mái lắm nha. Chơi tha hồ cả ngày tới 5 giờ chiều mới về, mà chú tài xế còn hỏi có muốn ghé vào đâu chơi nữa không để chú chở đi tiếp. Nhưng mà tụi mình lúc đó đói quá rồi nên là bảo chú trở về để đi ăn thôi. Nếu mọi người cần thì tụi mình có để liên hệ của cả hai bên xe limousine và chú tài xế trong phần mô tả video. Mọi người tham khảo tại đó giúp tụi mình nhé. Đi dạo loanh quanh cả buổi rồi, giờ tụi mình mới thấy cổng chính vào cổ trấn nè. Hình như chú tài xế dừng xe ở cổng phía Bắc, còn cổng chính thì lại là cổng phía Đông cơ. Sau khi đi qua cổng này thì tụi mình tới được con phố trung tâm của cổ trấn Sa Khê, phố Tự Đăng. Vào tới trong này, tụi mình mới thấy tập trung nhiều hơn các hàng quán và đương nhiên là khách du lịch cũng đông hơn rồi. Đây là một quán cà phê mà tụi mình bắt gặp ngay phía bên đường. Không gian bên trong nổi bật với một cây đào lấm tấm hoa và lá, vừa nhẹ nhàng vừa hoài cổ. Ngoài không gian cà phê thì ở đây còn bày bán những món đồ thủ công bằng sứ với rất nhiều những họa tiết và hoa văn đặc trưng của vùng. Đi dọc con phố, hai bên đường tụi mình còn thấy các bà, các cụ ngồi làm đồ thủ công và bày bán khá nhiều. Đây là sân khấu cổ, công trình hơn 600 năm tuổi nằm ở khoảng sân chính giữa đường Tự Đăng. Tụi mình bị thu hút bởi những đường nét tinh xảo và cầu kỳ được chạm khắc phía trên trần của sân khấu cổ này. Phía đối diện là ngôi chùa Hưng Giáo, một ngôi chùa Phật giáo mật tông. Chùa mặc dù không tráng lệ nhưng kiến trúc lại đậm nét truyền thống và vô cùng yên tĩnh. Tụi mình cứ men theo những con phố tỏa ra từ phố Tự Đăng để khám phá tiếp và ra tới cổng nam của cổ trấn. Tới đây tụi mình bắt gặp một gốc cây cổ thụ khổng lồ. Tụi mình có nhận ra đây chính là gốc cây nổi tiếng xuất hiện trong khá nhiều cảnh quay trong bộ phim Đi Đến Nơi Có Gió. Bảo sao các bạn trẻ người Trung lại tới đây check in rất xôm tụ luôn. Những con phố của cổ trấn dần dẫn tụi mình ra tới cây cầu Ngọc Tân, cây cầu biểu tượng của cổ trấn Sa Khê. Đây là cây cầu đá hình bán nguyệt, nối liền hai bờ sông Hắc Hội. Mặt sông êm đềm phản chiếu bóng nhịp cầu, hai nửa bán nguyệt ghép thành một hình tròn, trông giống như trăng rằm in bóng trên mặt sông vậy. Ngay cạnh đó, du khách cũng bắt đầu tụ tập lại để xem hai anh chị nghệ sĩ ngồi ngâm nga những giai điệu tiếng Trung rất nhẹ nhàng và du dương. Bỗng giai điệu của bài hát nhạc phim Đi Đến Nơi Có Gió vang lên. Tụi mình lại đắm chìm vào giai điệu quen thuộc này, mà còn ngay tại chính nơi quay bộ phim đó nữa chứ. Nghe hết bài hát, tụi mình lại tiếp tục tranh thủ thời gian còn lại của ngày để khám phá nốt cổ trấn. Có những ngóc ngách nằm sâu bên trong những con ngõ nhỏ,
nhưng lại chứa đựng rất nhiều điều bất ngờ. Như con ngõ ngoằn ngoèo này chẳng hạn, phải đi vào tận cuối ngõ mới nhìn thấy một không gian workshop đầy nghệ thuật. Tụi mình cảm thấy khá tiếc vì đã không dành nhiều thời gian hơn, ít nhất là một đêm ở tại cổ trấn này. Nếu vậy thì đã có thể cảm nhận được sâu hơn không gian của cổ trấn lúc không có khách du lịch và hít hà bầu không khí trong lành, xinh đẹp của cổ trấn này vào sáng sớm rồi. Sau một ngày khám phá cổ trấn, tụi mình ghé vào một quán cà phê vắng vẻ và yên tĩnh trong ngõ để nghỉ ngơi. Quán cà phê nằm trong một không gian cổ với khoảng sân lát đá khá rộng. Phía sau là một ngôi nhà cổ, có lẽ đã bị bỏ hoang lâu rồi và mới được quán trùng tu lại. Ngồi thưởng thức ly matcha, nghĩ tới cảnh sắp phải rời đi mà lòng không hề muốn một chút nào luôn á mọi người. Cổ trấn Sa Khê thực sự là nơi mà tụi mình thích nhất trong cả hành trình. Tụi mình yêu thích nó không phải bởi sự hào nhoáng hay rực rỡ sắc màu, mà bởi chính sự bình dị, chân chất và mộc mạc, nhưng lại đẹp và tinh tế đến bất ngờ của nó. Mỗi góc phố đều như chứa đựng cả một câu chuyện quá khứ đầy chất thơ. Có lẽ tụi mình sẽ quay trở lại Sa Khê nhiều lần nữa để tận hưởng một làng quê thanh bình đúng nghĩa của vùng núi Vân Nam này. Vlog số 18 của tụi mình xin phép tới đây thôi. Giờ thì tụi mình sẽ di chuyển tiếp tới một tỉnh thành mới của Trung Quốc, tỉnh Quý Châu nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong vlog tiếp theo nha.